Trước khi chúng ta bắt đầu video của chúng ta ngày hôm nay thì mình muốn các bạn nhìn vào hai bức ảnh sau đây. Đó là tấm hình thứ nhất và đây sẽ là tấm hình thứ hai. Khi nhìn vào hai bức ảnh vừa rồi thì mình tin chắc là các bạn đã đoán được nội dung của video ngày hôm nay là gì. Và để không rông dài hơn nữa thì chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Trong video ngày hôm nay mình sẽ chỉ cho mọi người 5 cách để giúp cho mọi người đơn giản hóa cái hệ thống giao dịch của mọi người. Tuy nhiên cái hiệu quả nó sẽ được tăng lên đáng kể và chúng ta sẽ cùng bắt đầu ngay sau đây. Qua nhiều năm giao dịch trên thị trường thì mình nhận thấy một điều, đấy là hầu hết mọi người chúng ta đều tin rằng là chúng ta cố đi tìm những cái chỉ báo và chúng ta cố sử dụng được nhiều nhất, và chúng ta cố thêm được rất nhiều chỉ báo vào trong cái biểu đồ của chúng ta sẽ giúp chúng ta giao dịch tốt hơn và sẽ giúp cho công việc trading chúng ta sẽ giao dịch nó sẽ đơn giản hơn. Tuy nhiên nhưng nếu mà thực sự là như thế thì chúng ta sẽ thấy được một điều, đấy là đâu chính là cái lý do lớn nhất khiến cho mọi người trở nên thua lỗ nhiều hơn trong thị trường này. Đâu là cái lý do khiến cho các bạn càng giao dịch các bạn càng trở nên là cái đồ thị càng trở nên rối rắm và càng trở nên khó nhìn. Vậy thì thực ra cái lý do mà mình nghĩ nó khá là đơn giản. Đó là gì? Đó là chúng ta đã suy nghĩ quá nhiều, chúng ta lo lắng quá nhiều, chúng ta muốn biết quá nhiều, chúng ta yêu cầu quá nhiều và chúng ta muốn thị trường phải đền đáp cho chúng ta rất là nhiều. Đúng, thực sự là công việc giao dịch nó không phải là một công việc đơn giản, nhưng nó cũng không phải là công việc nó quá là khó theo như mình đánh giá là như thế. Và trong cái video ngày hôm nay, để không mất thời gian lâu thêm nữa, mình sẽ chỉ cho mọi người 5 cách bằng những kinh nghiệm của mình để giúp chúng ta tối ưu hóa được những cái giao dịch chúng ta, nhưng những cái đồ thị chúng ta nó trở nên tối giản nhất, nó trở nên tinh gọn nhất và nó giúp chúng ta trở nên là có những cái nhìn nó thoáng nhất về thị trường. Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Thực sự theo lẽ tự nhiên là chúng ta luôn không muốn bỏ lỡ bất cứ một cơ hội nào trên thị trường. Khi nó là một đợt sóng tăng, khi nó là một cái đợt sóng giảm, chúng ta sẽ không bao giờ chúng ta muốn bỏ mất một cái lệnh buy hoặc là một cái lệnh sell của chúng ta. Và với những cái bạn mới thì điều này là cái điều nó liên tục xảy ra. Chúng ta sẽ luôn thôi thúc chúng ta phải đi tìm những công cụ mới, đi tìm những cái chỉ báo mới và đi ép tất cả những cái chúng ta mới học được vào trong biểu đồ. Ví dụ ngày hôm nay bạn học được MACD, ngày mai học được Bollinger Band, học được MA, học được Candle. Tất cả những cái chúng ta đều là chúng ta sẽ ép vào biểu đồ để chúng ta đem lại cái hy vọng là gì, là những cái chỉ báo đó sẽ cho chúng ta những cái manh mối dù ít hay dù nhiều về những cái đường đi của thị trường. Và đây sẽ là cái sai lầm đầu tiên của mọi người, bởi vì theo cái kinh nghiệm giao dịch của mình ở trên thị trường là gì ạ? Những cái người giao dịch, những cái bạn trader mà theo đuổi cái phong cách đó là đi học rất nhiều chỉ báo và để ép tất cả những cái chỉ báo đó vào biểu đồ của mọi người, thì nó sẽ trở nên về sau nó là gì? Trên tất cả những cái gì mọi người nhìn thấy ở trên màn hình nó sẽ là một cái đống rất là hỗn lộn và nó sẽ thực sự sẽ rất là rối rắm, và càng ngày nó sẽ càng làm cho chúng ta trở nên khó nhận định về thị trường hơn và khó biết được cái đường đi của giá hơn. Chúng ta hãy cùng nhìn vào chỉ báo Stop. Chỉ báo được sinh ra để phục vụ tùy từng điều kiện của thị trường, nhưng thật không may nó lại không hoạt động hiệu quả trong thị trường có xu hướng, nơi mà các nhà giao dịch dễ kiếm lời nhất. Vậy thì sau khi áp dụng Stop không hiệu quả thì những người theo đuổi chiến lược giao dịch mà sử dụng nhiều chỉ báo sẽ làm gì? Họ sẽ đi tìm kiếm và thêm vào những cái chỉ báo khác sẽ giúp cho họ khắc phục được cái vấn đề này. Dù ý định của họ thực sự là một ý định tốt, nhưng theo mình thì nó cũng chỉ đem đến nhiều vấn đề hơn mà thôi. Thay vì khiến cho việc phân tích trở nên dễ dàng hơn thì việc này lại làm cho quá trình giao dịch chúng ta trở nên tệ hơn rất là nhiều. Theo mình, hướng tiếp cận phức tạp như thế là không cần thiết. Với số lượng lớn các công cụ phân tích kỹ thuật trên thị trường, nhiều người nghĩ rằng càng sử dụng nhiều thì càng dễ nhận định thị trường và càng có khả năng thu được nhiều lợi nhuận hơn. Nhưng thực ra đó lại là một sai lầm. Nhiều người thậm chí còn không nhận ra một điều rằng càng nhiều chỉ báo trên biểu đồ thì càng dẫn đến sự mâu thuẫn hơn là sự tương trợ lẫn nhau, khiến cho việc phát hiện tín hiệu giao dịch chuẩn xác trở nên khó khăn hơn rất là nhiều. Và một lần nữa, cái điều mình muốn nhắc lại, mình muốn nhấn mạnh với mọi người đó là gì? Chúng ta có rất nhiều những cái công cụ, chúng ta rất nhiều những cái chỉ báo và chúng ta có rất nhiều những cách để chúng ta có thể chúng ta sẽ giao dịch. Nhưng điều đó không có nghĩa là chúng ta sẽ đưa toàn bộ những cái đó lên trên biểu đồ của mọi người. Mà cái đầu tiên chúng ta cần làm đó là gì? Chúng ta nên sử dụng thành thạo 1 đến 3 cái chỉ báo thôi, và chúng ta sẽ sử dụng những cái chỉ báo đó liên tục trong quá trình giao dịch chúng ta để chúng ta sẽ thành thạo những cái chỉ báo đó, thay vì chúng ta biết rất nhiều cái nhưng thực sự cuối cùng chúng ta là không biết một cái gì cả. Đánh dấu biểu đồ với những mức kháng cự hỗ trợ là một trong những kỹ năng cơ bản và quan trọng nhất mà chúng ta cần phải có. Thậm chí với những nhà giao dịch theo trường phái phân tích cơ bản cũng cần phải biết về cách vẽ các mức hỗ trợ và kháng cự này. Tuy nhiên, thực tế thì nhiều người, đặc biệt là những cái bạn mới tham gia vào thị trường, lại gặp vấn đề với việc xác định những cái mốc quan trọng, bởi vì có quá là nhiều dữ liệu ở trên biểu đồ
Nên có rất nhiều hướng tiếp cận khác nhau để tìm ra các vùng hỗ trợ và kháng cự này. Chìa khóa cho việc này thực ra rất đơn giản, logic và vẫn đảm bảo cho biểu đồ của bạn thật là dễ nhìn. Những tiêu chí đó rất quan trọng bởi vì mình thấy rất nhiều trader bị mất phương hướng trong chính biểu đồ mà họ đã vẽ ra. Nếu các bạn chỉ cần thêm một vài vùng hỗ trợ cũng như một vài vùng kháng cự vào trong biểu đồ thì các bạn sẽ thấy được là gì? Cái biểu đồ sạch, những cái biểu đồ trơn của bạn càng ngày sẽ càng trở nên phức tạp hơn và nó sẽ phá vỡ đi những cái tính đơn giản của những cái biểu đồ đó. Và đó là một cái lý do mình khuyên mọi người là tại sao chúng ta không nên vẽ những cái vùng hỗ trợ và những cái vùng kháng cự một cách vô thưởng, vô phản. Nếu xem những cái video này mà các bạn vẫn cảm thấy là mình xác định những cái vùng hỗ trợ và kháng cự chưa tốt thì các bạn có thể xem lại những cái video của mình về 6 cái mẹo để xác định những cái vùng hỗ trợ và những cái vùng kháng cự cứng mà mình để trong phần mô tả ở trong video này hoặc là ở trong cái link mà mọi người nhìn thấy cái video trên màn hình. Và chính những cái công cụ này và chính những cái mẹo này của mình sẽ giúp cho mọi người xác định được nó dễ dàng hơn, chính xác hơn. Và khi chúng ta xác định được chính xác thì chúng ta sẽ giảm được cái số lượng những cái vùng hỗ trợ và kháng cự mà nó thừa, thì nó sẽ giúp chúng ta giao dịch nó sẽ đơn giản hơn rất là nhiều. Ngoài ra, một kinh nghiệm mà mình muốn truyền đạt với mọi người là hãy vẽ vùng hỗ trợ và kháng cự trên chính khung thời gian mà các bạn đang phân tích để duy trì sự rõ ràng, mạch lạc hết sức có thể. Chẳng hạn như thế này, nếu các bạn là một nhà giao dịch trên khung H4 là chủ yếu thì không có gì mà phải đi đánh dấu tất cả những mức hỗ trợ và kháng cự trong vòng 5 năm đổ lại cả. Chỉ cần vẽ 1 hoặc 2 mức kháng cự hỗ trợ gần nhất là đủ rồi. Trong một vài trường hợp chúng ta sẽ cần cả những mốc quan trọng từ những khung ngày hay khung tuần, nhưng cũng không cần vẽ quá nhiều đến thế. Vì vậy cái lời khuyên tiếp theo mà mình muốn gửi đến cho mọi người đó là gì? Chúng ta đừng thêm quá nhiều vùng hỗ trợ kháng cự, đừng thêm quá nhiều trendline vào trong biểu đồ. Và những cái điều đó nếu chúng ta thêm vào một cách vô vạ và chúng ta thêm vào một cách nó không có những cái điểm nhấn thì nó sẽ làm cho cái quá trình giao dịch các bạn càng ngày càng trở nên sẽ rối rắm hơn rất là nhiều, đúng không ạ? Khi mà nói đến sử dụng khung thời gian lớn thì mình đang đề cập đến khung H4 và những khung lớn hơn nó, tức là khung D1 hoặc là khung D3 hoặc khung Wick1. Và khung H1 sẽ có thể giúp cho mọi người tối ưu hóa được cái điểm của mọi người vào lệnh hơn, nhưng với quan điểm của mình thì H1 vẫn là khung thời gian nhỏ. Và đối với những bạn trader mới thì nó sẽ có những cái độ nhiễu nhất định khi các bạn tham gia sử dụng ở trong những khung thời gian này. Và theo mình, theo những kiến thức và những kinh nghiệm của mình thì khi các bạn giao dịch ở trên những khung thời gian lớn thì các bạn sẽ có một cái nhìn toàn cảnh về thị trường. Nói chung sẽ có một cái đường đi về giá nó sẽ rõ ràng hơn, nó sẽ rành mạch hơn, và hơn cả nó sẽ bớt đi được rất nhiều những cái tín hiệu nhiễu và mọi người thấy được ở trên thị trường này. Ví dụ như thế này, nếu các bạn chỉ nhìn vào khung M15 và thấy một cây nến thực sự là một cây nến lớn, bạn khẳng định đây là một dấu hiệu cho thấy đà tăng mạnh của thị trường và bạn quyết định vào lệnh. Nhưng bạn đâu biết rằng khi nhìn vào khung H1 thì một cây nến pin 3 giảm lại hiện hữu ngay trước mắt và rồi giá lại đi xuống, kết cục là bạn đã mất tiền trong lệnh này. Với nhiều năm chinh chiến trên thị trường của mình muốn khẳng định lại với các bạn một điều: vô số cơ hội được tạo ra trên khung H4 và khung D1 mà có thể đem lại lợi nhuận rất là lớn. Vì thế chúng ta không cần phải tốn rất nhiều thời gian vào trong những khung thời gian nhỏ, vì chúng đơn giản chỉ mang lại những sự không hiệu quả mà thôi. Một lần nữa, một cái điều mình muốn nhắc lại với các bạn rất là nhiều rồi, đó là thị trường nó sẽ vẫn luôn còn đó và nó sẽ luôn có rất nhiều cơ hội để các bạn có thể giao dịch được. Và chúng ta sẽ không cần nên phải nóng vội khi chúng ta cố gắng đi tìm những cái điểm để chúng ta giao dịch ở trong những khung thời gian nhỏ. Bởi vì rõ ràng chúng ta giao dịch trong những khung thời gian nhỏ thì cái mức độ lợi nhuận nó đem lại chưa chắc nó sẽ bằng những cái lệnh với tỷ lệ thắng cao ở trong những khung thời gian lớn, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ cần phải lưu ý điều này để cho chúng ta bỏ đi được cái suy nghĩ là chúng ta đánh ở khung thời gian nhỏ để chúng ta dễ kiếm được tiền hơn. Nhưng thực sự là đánh ở khung thời gian lớn với những cái bạn mới dễ có khả năng chiến thắng và dễ có khả năng kiếm được lợi nhuận hơn ở trong những khung thời gian lớn. Mình không nói rằng những khung thời gian nhỏ không hiệu quả, không đưa ra tín hiệu chính xác. Ý mình ở đây chỉ muốn nói là khi các bạn bắt đầu phân tích ở những khung thời gian nhỏ hơn, bạn chỉ đang phức tạp hóa quá trình giao dịch của mình bằng cách đọc những cái tín hiệu nhiễu của thị trường. Điều này vô hình chung dẫn dụ chúng ta đi vào con đường của việc giao dịch quá mức, một trong những lý do chính khiến bạn thất bại trên thị trường này. Biểu đồ tại các khung thời gian lớn cung cấp cho chúng ta những chuyển động giá tốt hơn và chính xác hơn. Điều này sẽ khiến các bạn tự tin hơn trong quá trình giao dịch của mình. Với việc tập trung vào những khung thời gian lớn hơn, bản thân chúng ta sẽ phát triển được tư duy giao dịch đúng đắn. Chúng ta sẽ tự nhiên trở thành một nhà giao dịch khách quan hơn, bởi vì chúng ta sẽ không phân tích thị trường quá mức để tìm ra những tín hiệu giao dịch trên mọi khung thời gian. Vì thế chúng ta nên chờ đợi những cái setup chúng ta vào lệnh đẹp ở trong những khung thời gian lớn, thay vì chúng ta cố gắng đi tìm được những cái setup vào lệnh mua hoặc là vào lệnh bán ở trong khung thời gian là M5. Nó sẽ rất là dễ bị nhiễu và rất là dễ dẫn đến những cái thua lỗ của chúng ta trong cái khoảng thời gian giao dịch.
Khi chúng ta nói đến prediction thì chúng ta đang tập trung vào cái thứ duy nhất, đó là nến, chứ không phải chúng ta sẽ tập trung vào những cái biểu đồ. Chúng ta không phải tập trung vào những cái chỉ báo, chúng ta không phải tập trung vào những cái bot, những cái EA, những cái công cụ mà các bạn đi tìm trên thị trường. Không khác gì ngoài những cái nến thì nó sẽ cho chúng ta thấy được đường đi của thị trường, nó sẽ cho chúng ta thấy được những cái vùng hỗ trợ, những cái vùng kháng cự. Nó sẽ cho thấy được là giá sẽ đi như thế nào, những cái nến nó sẽ kể cho chúng ta biết được là thị trường sẽ có những cái diễn biến tiếp theo ra làm sao. Và đơn giản chỉ bằng cách đọc hiểu được biểu đồ nến, hiểu được những cái gì diễn ra ở trên đồ thị thì các bạn sẽ có thể giao dịch được tốt hơn nếu các bạn thành thạo về prediction. Không cần biết chiến lược hay hệ thống mà các bạn đang sử dụng, chỉ cần biết các bạn am hiểu prediction, các bạn sẽ đủ để trở thành một trader giỏi. Nếu các bạn cũng như mình và các bạn yêu thích sự tối giản trong giao dịch, các bạn sẽ muốn tập trung thời gian và công sức vào việc học prediction và loại bỏ tất cả những thứ không cần thiết khỏi biểu đồ của mình. Tuy nhiên, mình không chỉ trích những bạn sử dụng chỉ báo, chỉ là mình thích prediction thôi, và đôi khi mình vẫn sử dụng một vài chỉ báo để tăng tính thuyết phục cho điểm vào lệnh của mình. Ví dụ như các đường MA mình hay sử dụng để tìm hỗ trợ, kháng cự động, hay sử dụng RSI để xác định phân kỳ. Chúng ta sẽ kiểm tra thị trường, kiểm tra những cái đồ thị là mình nghĩ là sẽ khoảng vài lần vào một ngày. Và tốt hơn hết chúng ta nên kiểm tra vào những cái thời điểm mà bạn rỗi và bạn có thời gian để theo dõi được thị trường. Và nếu cho không thấy một cái lệnh nào đẹp khi chúng ta sử dụng những cái hệ thống giao dịch hiện tại chúng ta, thì cái điều cần làm thì chúng ta sẽ bỏ qua, chúng ta để chuyển sang khung thời gian khác, chúng ta để chuyển sang cặp tiền khác. Và nên nhớ chúng ta sẽ có rất nhiều cặp tiền khác nhau, chúng ta có thể đi tìm kiếm những cơ hội giao dịch của mình ở trên thị trường. Thay vì chúng ta sẽ đi làm một cái việc đó là gì, chúng ta cứ chăm chúng ta chỉ nhìn vào những khung thời gian nhỏ để chúng ta ép thị trường cho chúng ta những cái cơ hội để tìm những cái lệnh mua hoặc những cái lệnh bán. Và để hiểu hơn về việc là sức mạnh của việc không làm gì trong Forex thì các bạn hoàn toàn có thể xem lại một cái video mình đã nói về vấn đề này. Nhiều khi tất cả những cái thắng lợi của chúng ta đến từ cái việc là chúng ta không giao dịch, chứ không phải là đến từ cái việc chúng ta cố gắng chúng ta sẽ vào lệnh thật là nhiều. Sau này các bạn sẽ thấy những cái điều này mới thực sự là có ý nghĩa. Theo quan sát của mình, những nhà giao dịch và nhà đầu tư thành công nhất dành hầu hết thời gian để chờ đợi và nghiên cứu thị trường hơn là liên tục vào lệnh. Hãy nhớ rằng đơn giản chính là một trong những chìa khóa cho việc giao dịch thành công, và giữ cho chiến lược giao dịch đơn giản là một điều hết sức là quan trọng. Vậy thì trên đây là 5 điều mà mình muốn chia sẻ cho mọi người, 5 điều tâm đắc của mình mà mình muốn mọi người đều biết để cho bớt đi những cái rủi ro, bớt đi những cái điều chúng ta sai lầm không đáng có trên thị trường này. Và hơn hết, cuối cùng là gì? Chúng ta sẽ cố gắng đơn giản hóa toàn bộ quá trình giao dịch của chúng ta và chúng ta sẽ có một kết quả giao dịch tốt hơn trong tương lai. Đấy là cái điều chúng ta sẽ đều kỳ vọng. Và một lần nữa cảm ơn mọi người dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Xin chào.